bòn bòn. Mẹ yêu của bòn bòn, mẹ à, bòn bòn hôm nay đã không ngoan, không nghe lời mẹ vì khiến mẹ buồn. Chỉ vì không muốn ăn cà rốt mà bòn bòn đã giả vờ rồi giấu mẹ đổ đi. Bòn bòn biết là mẹ chỉ muốn tốt cho bòn bòn thôi, vì cà rốt rất tốt cho sức khỏe. Nhưng thật sự bòn bòn thấy hương vị của cà rốt chẳng ngon chút nào. Lúc nãy mẹ nói với bòn bòn là bòn bòn hư lắm, ngang ngạch bướng bỉnh như cua vậy. Mẹ không yêu bòn bòn nữa đâu. Mẹ ơi, mà mẹ không yêu thương bòn bòn thì yêu thương ai nữa chứ? Bòn bòn sợ rồi, sẽ không ngang bướng như cua để mẹ phải buồn lòng nữa đâu ạ. Bòn bòn sẽ chỉ là một chú cua nhỏ, xinh đẹp biết vâng lời mẹ thôi, và sẽ ăn uống ngoan ngoãn. Nghĩ tới hình ảnh của chú cua trông đáng yêu quá mẹ nhỉ. Nguyên liệu là táo xanh, táo đỏ, củ đậu còn được gọi là củ sắn, lá rong biển, nho xanh. Chú cua con xinh xắn được mẹ dùng trái táo đỏ tươi tạo thành. Đầu tiên để làm thân chú cua, mẹ cắt một nửa trái táo, sau đó ướp xuống là đã xong được phần thân rồi. Vì thân của chú cua có hình vuông tròn tròn giống như trái táo mà đơn giản dễ làm quá đi. Sau đó mẹ cắt tỉa khéo léo những miếng táo nhỏ xinh xinh nét xíu xiu để làm thành những chiếc càng xinh xắn. Mẹ đã xếp dọc hai bên thân cua. Bước tiếp theo là hai chiếc càng xinh xắn trông giống như hai lưỡi cưa sắc bén vậy. Bòn bòn đã sợ lắm khi nhìn thấy, chỉ vì sợ bị càng cua kẹp thôi. Nhưng mẹ đã bảo những chú cua hiền lắm, biết cách cầm thì chúng sẽ không kẹp được đâu. Thế là bòn bòn đã không sợ vì đã nghe được lời mẹ nói đấy mẹ ạ. Mẹ dùng nửa trái táo còn lại cắt đôi ra, tỉa thành hình bầu dục và nhọn hai đầu. Một đầu mẹ cắt đuôi nhiêu giống như những cái càng đang kẹp vậy. Thật là sinh động quá đi mà. Chú cua đã sắp hoàn thiện rồi, chỉ thiếu đôi mắt nho nhỏ nữa thôi. Mẹ chỉ cần củ đậu tỉa thành hình tròn và đặt lên thân, sau đó dùng chút lá rong biển chấm hai chấm tròn lên tròng mắt để đôi mắt thêm sinh động. Vậy là chú cua đã hoàn thành rồi. Màu đỏ của táo đã làm cho chú cua trông thật đẹp mắt quá đi. Mẹ dùng những trái nho xanh điểm xung quanh, như thế chú cua đang bò trên những viên đá nhỏ nữa chứ. Hai màu xanh và đỏ xen lẫn nhau trông thật là nổi bật. Cảm ơn mẹ đã làm cho bòn bong chú cua